Mình đang có mặt tại cầu vượt Amata. Cầu vượt Amata là cầu vượt có mật độ giao thông rất đông đúc. Và đây là giao lộ giữa đường quốc lộ 1A và đường Đồng Khởi. Và phía đằng sau mình là khu công nghiệp Amata. Và ngày hôm nay thì mình sẽ mời các bạn cùng mình trải nghiệm một cái cung đường là đường Đồng Khởi, có điểm đầu là giao với đường quốc lộ 1A và điểm cuối là giao với đường tỉnh lộ 768. Và bây giờ thì mình sẽ mời các bạn cùng mình trải nghiệm cái cung đường này, xem trên tuyến đường Đồng Khởi này thì sẽ như thế nào nha. Mình bắt đầu xuất phát từ cầu vượt Amata và hướng bên trái các bạn này là về cung nghiệp Amata. Đây là cầu vượt quốc lộ 1A nha các bạn. Và đây mình đang đi hướng về đường Đồng Khởi. Và đây chính là tuyến đường Đồng Khởi. Hiện tại lúc này đang là 10 giờ. Và nhiệt độ ngoài trời thì khoảng 32-33 độ C. Thời tiết thì cũng không có nóng lắm. Tiếng ve kêu râm ran các bạn ạ. Đường Đồng Khởi là tuyến đường có mật độ giao thông di chuyển rất cao nha các bạn, đặc biệt là những giờ cao điểm. Và phía bên tay trái các bạn đây là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai. Còn phía bên phải các bạn đi vào bên trong là Bệnh viện Nhi Đồng Nai. Đây là tuyến đường Đồng Khởi và có mật độ lưu lượng giao thông rất cao. Những cái giờ bình thường hay là đặc biệt là những giờ cao điểm. Giờ cao điểm thì cũng hay bị tắc đường lắm các bạn. Và trên tuyến đường Đồng Khởi này thì buôn bán kinh doanh rất là sôi động và tấp nập. Mình đang di chuyển ở tốc độ từ 35 đến 40 km/h. Và đèn xanh đèn đỏ phía trước là các bạn di chuyển rẽ bên phải là về Đại học Đồng Nai, về sân banh Đồng Nai. Còn rẽ sang bên trái là tới trường trung học phổ thông Trấn Biên. Đây các bạn có thể thấy bây giờ là khoảng 10 giờ nhưng mà xe di chuyển cũng khá là đông đúc. Hướng đường Đồng Khởi là có hai khu công nghiệp rất là lớn nha các bạn. Đầu đường Đồng Khởi là khu nghiệp Amata, còn cuối đường Đồng Khởi là khu nghiệp Thành Phố và có công ty Trang Sinh rất lớn.
này là bên này là Sở Tài nguyên Môi trường nha các bạn. Sở bây giờ là thành Sở Nông nghiệp và Môi trường. Đây bên tay phải các bạn là Sở Nông nghiệp và Môi trường Đồng Nai. Vòng xoay phía trước các bạn là vòng xoay Tân Hiệp. Đây là điểm giao giữa đường Đồng Khởi và đường Phạm Văn Khoai. Đường Phạm Văn Khoai thì rẽ bên tay phải là hướng ra sân bay Đồng Nai, còn hướng ra bên trái là đường Thanh Trung. Đường Thanh Trung thì là hành chính công tỉnh Đồng Nai thì nằm trên đường Thanh Trung. Và mình chuẩn bị đi qua hầm chui nha các bạn. Hầm chui này là ngã tư Tân Phong có Bixi Tân Hiệp, bây giờ là Go Tân Hiệp. Và đây là hầm chui. Hầm chui này là giao lộ giữa đường Đồng Khởi và đường quốc lộ 1K. Rẽ phải thì các bạn ra quốc lộ 1A nha, còn rẽ trái thì về cầu Hóa An. Và mình đang đi xuống hầm chui. Hầm chui này thì cũng làm được mấy năm nay rồi, cũng giải quyết được rất nhiều cái quá trình giao thông phương tiện đi này. Trước đây là ở cái ngã tư đèn xanh đèn đỏ là hay tắc đường lắm các bạn. Và mình qua cái hầm chui này thì bên phải thì là phường Trảng Giài, còn bên trái là phường Tân Phong. Phường Tân Phong thì hiện tại thì theo địa giới mới thì đã bên trái này là phường Tân Phong, nhưng mà theo địa giới mới là phường Tân Triều. Còn bên phải là phường Trảng Giài thì vẫn giữ nguyên. Hướng này là hướng về tỉnh lộ 768 nha các bạn. Đèn xanh đèn đỏ là phía trước là ngã ba Trảng Giài, Đồng Khởi. Rẽ phải thì các bạn di chuyển về phường Trảng Giài. Phường Trảng Giài thì vẫn là một siêu phường nha các bạn. Siêu phường về quy mô dân số. Đây rẽ phải là các bạn về phường Trảng Giài. Tuyến đường Đồng Khởi là một tuyến đường kinh doanh cũng rất là tấp nập. Đường này nhiều xe lớn lắm các bạn, nhiều xe to lắm các bạn. Hiện trước các bạn là có cái trạm thu phí. Và chỗ này là cây xăng 26 nha các bạn. Phía bên mình đây là bên phải mình đây là cây xăng 26.
Tuyến đường Đồng Khởi thì có điểm đầu là điểm giao với đường quốc lộ 1A xa lộ Hà Nội, và điểm cuối là giao với đường tỉnh lộ 768. Tỉnh lộ 768 là điểm cuối là xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai. Bên phải các bạn vẫn là phường Trảng Giài, còn bên trái này vẫn là phường Tân Phong nha các bạn. Đường này nhiều xe tải lớn chạy lắm các bạn. Đường này buổi sáng giờ tan tầm và buổi chiều đều đông luôn các bạn, đều đông cả hai phía, rất đông đúc. Mình đi mà vẫn chưa hết Trảng Giài đâu các bạn. Đoạn đường này hơi xấu một chút. Rẽ hướng này thì vẫn là về Thạnh Phú, về hướng Tân Bình, Bình Lợi nha các bạn. Còn hướng này thì vẫn là hướng Đồng Khởi và chuẩn bị đến hết địa giới của Trảng Giài rồi, hết địa giới của thành phố Biên Hòa. Và vị trí mình đang đi là vẫn là nằm trên địa giới của phường Trảng Giài. Và phía bên phải các bạn là bệnh viện Gia Liễu Đồng Nai. Và đây là địa giới của xã Thạnh Phú rồi nha các bạn. Và bên trái bên phải các bạn là khu công nghiệp Thạnh Phú. Chỗ này lại có rất nhiều công ty.
Chỗ này là khu công nghiệp Thạnh Phú nha các bạn, hai bên thì có rất nhiều công ty. Và bên trái các bạn là Changxin nha các bạn. Đây là chính là công ty Changxin này. Đấy. Đấy, công ty này lớn lắm này các bạn. Đấy, mình quay cho các bạn xem công ty, đây là công ty Changxin nhá. Và phía trước các bạn là điểm cuối của đường Đồng Khởi. Các bạn rẽ bên tay trái là về phường Bửu Long. Và đi qua đó là phường Tân Bình, Bình Hòa. Còn rẽ bên tay phải là các bạn về cầu Thủ Viên, về trung tâm hành chính của huyện Vĩnh Cửu. Mình vừa cùng các bạn trải nghiệm và khám phá cái tuyến đường Đồng Khởi từ điểm đầu đến điểm cuối. Và điểm cuối của tuyến đường Đồng Khởi ở đằng sau đèn xanh đèn đỏ mình đây là vị trí giao cắt với đường tỉnh lộ 768B. Và rẽ bên phải thì các bạn về hướng huyện Vĩnh Cửu, còn rẽ bên trái thì các bạn về hướng xã Tân Bình, Bình Hòa, Tân Triều và phường Bửu Long. Các bạn có câu hỏi nào hãy bình luận ở phía dưới và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.